15 của Mushoku Tensei mở đầu bằng một trong những bước ngoặt đen tối và quan trọng nhất toàn bộ series, sự xuất hiện của Rudeus tương lai và cuốn nhật ký ghi lại một dòng thời gian đã thất bại. Cuốn nhật ký này không chỉ là một bản tóm tắt các sự kiện, mà là một bản cáo trạng đẫm nước mắt về sự sụp đổ của một con người, một chuỗi bi kịch liên hoàn được châm ngòi bởi những sự kiện tưởng chừng nhỏ nhặt nhất. Phần 1, tiếng vọng từ tuyệt vọng, phân tích cuốn nhật ký định mệnh. Bức tranh bi kịch của dòng thời gian đã mất. Hành trình đọc cuốn nhật ký của Rudeus hiện tại là một trải nghiệm đau đớn đến tột cùng, khi anh phải chứng kiến phiên bản tương lai của mình mất đi tất cả mọi thứ. Dòng thời gian bi kịch này không bắt đầu bằng một thảm họa lớn mà bằng một sự cố vô cùng bình thường. Bi kịch bắt đầu khi Aisa tìm thấy một con chuột kỳ lạ đã chết. Con chuột này mang trong mình mầm bệnh của hội chứng hóa đá, petrification syndrome. Không lâu sau, Rosie, người vợ và cũng là người thầy mà Rudeus hết mực kính trọng bắt đầu có những triệu chứng không khỏe. Nhật ký ghi lại, Rosie đã ngã quỵ vào hôm nay, các đầu ngón chân của Rosie đang biến thành một loại tinh thể màu tím. Rudeus tương lai với sự giúp đỡ của Clip xác định đây là căn bệnh khủng khiếp chỉ có thể chữa khỏi bằng ma pháp giải độc cấp thần. Đây chính là điểm khởi đầu, một sự kiện nhỏ đã đẩy cuộc đời Rudeus vào vòng xoáy không thể cứu vãn. Trong nỗ lực tuyệt vọng để cứu Rosie, Rudeus tương lai cùng Clip và Zanoba lên đường đến Millicent, thủ đô của thánh quốc Milis để tìm kiếm câu thần chú giải độc cấp thần. Họ buộc phải đột nhập vào nhà thờ chính tòa và đánh cắp cuốn sách thần chú dày cộp. Tuy nhiên, họ bị phát hiện và phải chạy trốn. Tại một vòng tròn dịch chuyển, họ rơi vào một cuộc phục kích. Nhật ký ghi lại khoảnh khắc kinh hoàng, Clip đã chết vào hôm nay. Tôi không muốn viết bất cứ điều gì trong một thời gian. Clip đã bị trúng độc trong trận chiến và qua đời, để lại người vợ đang mang thai Elinalis. Cái chết của Clip không chỉ là mất mát một người bạn thân thiết, một đồng minh quan trọng mà còn biến Rudeus thành kẻ thù bị truy nã của giáo hội Milis, một trong những thế lực hùng mạnh nhất thế giới. Khi trở về thành phố Saria trong nỗi đau mất mát, Rudeus tương lai gặp lại Eris và Ghislaine. Chìm trong tuyệt vọng, anh đã nói những lời cay đắng, tôi đã nói với cô ấy rằng tôi có 2 người vợ, một gia đình và không còn thời gian để trông nom cô ấy nữa. Hành động này xuất phát từ sự đau khổ tột cùng đã đẩy Eris ra xa. Ghislaine chỉ dành cho anh một cái nhìn khinh bỉ trước khi rời đi. Mối quan hệ mà anh từng trân trọng đã tan vỡ vì chính những lời nói của mình trong lúc yếu đuối nhất. Trở về nhà, Rudeus đối mặt với sự thật phũ phàng, Rosie đã qua đời. Nỗi đau này đã đánh gục anh hoàn toàn. Anh bắt đầu lạm dụng rượu, chìm đắm trong men say để quên đi thực tại. Anh phớt lờ những nỗ lực an ủi của Sylphie, thậm chí còn la mắng cô. Đỉnh điểm của sự sụp đổ là khi anh, trong một cơn say đã ngủ với một cô gái bán hoa. Khi trở về nhà với mùi của một người phụ nữ khác, Sylphie đã bật khóc và hỏi, em không đủ tốt cho anh sao? Ngày hôm sau, Sylphie biến mất, để lại tất cả những món quà mà Rudeus từng tặng cô. Sự ích kỷ và tự hủy hoại của Rudeus đã đẩy đi người vợ cuối cùng còn lại bên cạnh anh. Rudeus tương lai sau khi bị Zenith tát cho tỉnh ngộ đã quyết định đuổi theo Sylphie. Anh biết được cô đã cùng công chúa Ariel trở về vương quốc Asura. Tuy nhiên, anh đã quá muộn. Cuộc đảo chính của Ariel thất bại thảm hại. Nhật ký ghi lại cảnh tượng kinh hoàng nhất, thi thể của các đồng phạm của Ariel được trưng bày tại pháp trường của hoàng cung. Lúc ở trong số đó và Sylphie cũng vậy, một cánh tay của cô ấy đã bị cắt đứt và có một vết rách lớn trên mặt. Một đám đông nhỏ đang ném đá vào các xác chết. Cảnh tượng này đã phá vỡ hoàn toàn chút lý trí cuối cùng của Rudeus. Anh đã đốt cháy thi thể của họ bằng ma pháp, và sau đó đốt cháy tất cả những ai cố gắng ngăn cản anh. Sau cái chết của Sylphie, Rudeus tương lai sống một cuộc đời buông thả, chìm trong rượu chè và những thú vui vô nghĩa. Trong những năm tháng này, Eris vẫn luôn xuất hiện. Cô theo anh đi khắp nơi và mỗi khi gặp nhau, cô lại đánh anh một trận với vẻ mặt giận dữ. Rudeus tương lai, trong sự hoang tưởng và thù hận đã hiểu lầm rằng Eris là tay sai của nhân thần, được cử đến để cản trở anh. Sự hiểu lầm này lên đến đỉnh điểm khi anh bắt giữ và tra tấn cô. Bi kịch cuối cùng xảy ra khi anh đối đầu với ma vương Atov. Eris đã nhảy vào từ hư không, chịu một đòn tấn công dành cho anh và chết để cứu mạng anh. Chỉ sau khi cô chết, Ghislaine mới giải thích sự thật, cô ấy chỉ muốn ở bên anh. Cô ấy chưa bao giờ ngừng yêu anh, chưa bao giờ. Nỗi đau mất mát vẫn chưa dừng lại. Nhiều năm sau, khi Rudeus tương lai đã trở nên mạnh mẽ hơn, một đơn vị hiệp sĩ đền thờ của Milis đã đột nhập vào Ranoa. Họ đốt cháy dinh thự của anh. Tôi tìm thấy thi thể cháy đen của Zanoba trước cửa tầng hầm. Ginger, Julie và Aisa nằm bên trong, thi thể của họ bị cắt thành từng mảnh. Zanoba đã hy sinh để bảo vệ những người còn lại trong gia đình. Sự kiện này đã xóa sổ những mối liên kết cuối cùng của Rudeus, đẩy anh vào con đường trả thù nhân thần một cách mù quáng. Trong những thập kỷ cuối đời, Rudeus tương lai dồn toàn bộ sức lực vào việc tìm cách giết nhân thần. Anh đã khám phá ra các di tích của Long tộc cổ đại, biết được sự thật về cấu trúc của thế giới, một khối lập phương gồm 6 mặt với một thế giới cằn cỗi ở trung tâm, nơi nhân thần ngự trị. Anh cũng biết được về 5 thánh vật của các long tướng cần thiết để đến đó. Tuy nhiên, khi nhận ra mình không còn đủ thời gian, anh đã phát triển một lý thuyết cuối cùng, du hành thời gian bằng cách kết hợp ma pháp dịch chuyển với các ma pháp cổ đại. Đó là canh bạc cuối cùng của một con người đã mất tất cả. Những lời khuyên quý hơn vàng và manh mối sống còn. Từ đống tro tàn của một cuộc đời thất bại, Rudeus tương lai đã chất lọc ra 3 lời khuyên cốt lõi, 3 chiếc chìa khóa để Rudeus hiện tại có thể mở ra một tương lai khác. Tham khảo ý kiến Nana Hoshi, đây không chỉ là một lời khuyên đơn thuần. Nó là sự thừa nhận rằng Rudeus, dù thông minh nhưng cũng có những điểm mù. Rudeus tương lai nhận ra rằng Nana Hoshi với tư duy logic, khoa học từ một thế giới khác có thể cung cấp một góc nhìn hoàn toàn mới, giúp phân tích tình hình một cách khách quan mà bản thân anh, người bị cảm xúc chi phối không thể làm được.
Lời khuyên này ngụ ý rằng cuộc chiến chống lại nhân thần không chỉ cần sức mạnh mà còn cần trí tuệ và sự hợp tác. Viết thư cho Aerys, lời khuyên này trực tiếp nhắm vào một trong những hối tiếc lớn nhất và là một trong những mắt xích quan trọng nhất trong chuỗi bi kịch của Rudeus tương lai. Việc anh đẩy Aerys ra xa đã dẫn đến cái chết đầy oan uổng của cô và khiến anh mất đi một người yêu thương và một đồng minh mạnh mẽ. Bằng cách hàn gắn với Aerys, Rudeus hiện tại có thể tránh được sai lầm chí mạng này, thay đổi quỹ đạo của mối quan hệ và có thể là cả định mệnh của cô. Nghi ngờ nhân thần nhưng không chống đối hắn, đây là lời khuyên chiến lược tinh vi và quan trọng nhất. Nó thể hiện sự trưởng thành đau đớn của Rudeus tương lai. Anh đã hiểu ra rằng nhân thần là một kẻ thù không thể đối đầu trực diện. Hắn có thể thao túng từ xa, giật dây bi kịch mà không hề lộ diện. Chống đối hắn một cách mù quáng chỉ dẫn đến thất bại. Thay vào đó, Rudeus cần phải cảnh giác, nghi ngờ mọi lời nói của hắn, nhưng bề ngoài vẫn phải tuân theo, chờ đợi thời cơ và tìm ra điểm yếu của hắn. Đây là một bài học về sự kiên nhẫn và chiến lược trong một cuộc chiến không cân sức. Bên cạnh 3 lời khuyên chính, cuốn nhật ký còn cung cấp những thông tin vô giá khác, đặc biệt là về việc chế tạo ma đạo giáp, Magic Armor, một vũ khí đã giúp Rudeus tương lai nâng cao đáng kể sức mạnh thể chất và những lý thuyết về cấu trúc thế giới, cung cấp manh mối đầu tiên về bản chất của nhân thần và cách để tiếp cận hắn. Cuốn nhật ký không chỉ đơn thuần là một công cụ truyền tải thông tin, chức năng chính của nó là một chất xúc tác tâm lý cực mạnh. Thay vì chỉ nghe kể, Rudeus hiện tại đã phải sống lại những cảm xúc kinh hoàng đó. Phản ứng của anh khi đọc nhật ký là buồn nôn, khóc, ôm chầm lấy vợ mình, cho thấy anh không chỉ tiếp nhận thông tin mà còn cảm nhận được nỗi đau tột cùng của chính mình trong tương lai. Nỗi sợ hãi hữu hình này trở thành động lực mạnh mẽ nhất thúc đẩy mọi hành động của anh sau đó. Nó giải thích tại sao anh lại vội vàng hành động, tại sao anh sẵn sàng chấp nhận một mệnh lệnh điên rồ như giết Orsted và tại sao anh lại trân trọng gia đình mình hơn bao giờ hết. So với anime, vốn có thể sẽ chỉ tóm tắt nội dung nhật ký, việc light novel để độc giả đọc từng dòng chữ tuyệt vọng đã tạo ra một sự kết nối sâu sắc, giúp ta hiểu rõ nguồn gốc của sự quyết tâm và nỗi sợ hãi luôn ám ảnh Rudeus trong suốt phần còn lại của câu chuyện. Phần 2, giao lộ của định mệnh, quyết đoán và đối đầu. Sau khi đối mặt với bóng ma của tương lai, Rudeus ngay lập tức bị đẩy vào một cuộc đối đầu khác, không phải bằng gươm đao mà bằng lời nói và âm mưu. Cuộc đối thoại với nhân thần và sau đó là Nana Hoshi đã định hình lại hoàn toàn thế giới quan của anh và đặt anh vào trung tâm của một ván cờ định mệnh. Cuộc đối thoại trong mơ với kẻ thao túng. Trong không gian trắng xóa quen thuộc của giấc mơ, Rudeus gặp lại nhân thần. Nhưng lần này, thái độ của hắn đã hoàn toàn thay đổi. Vẻ tự mãn, vui vẻ thường thấy đã biến mất, thay vào đó là sự khó chịu và thù địch. Sự thay đổi này là một chi tiết cực kỳ quan trọng, nó xác nhận rằng sự can thiệp của Rudeus tương lai đã thực sự phá hỏng kế hoạch của nhân thần, chứng tỏ hắn không phải là một vị thần toàn năng, không thể bị ảnh hưởng. Đối mặt với sự chất vấn của Rudeus, nhân thần đã đưa ra lời giải thích cho hành động của mình. Hắn tuyên bố rằng mục tiêu của hắn là hòa bình thế giới và Orsted mới là kẻ muốn hủy diệt thế giới. Lý do hắn nhắm vào gia đình Rudeus là vì một tiên tri trong tương lai, con cháu của Rudeus, những người miễn nhiễm với lời nguyền của Orsted sẽ hợp lực với Long Thần để giết chết nhân thần. Hắn giải thích rằng hắn đã cố gắng can thiệp vào những thời điểm vận mệnh của các người vợ Rudeus trở nên mơ hồ nhất, tức là khi họ mang thai để ngăn chặn sự ra đời của những đứa trẻ định mệnh đó. Khi nhận ra rằng kế hoạch ngăn chặn sự ra đời của con cháu Rudeus đã thất bại do sự can thiệp từ tương lai, nhân thần đã chuyển sang một chiến lược mới, một kế hoạch B đầy táo bạo và tàn nhẫn. Hắn ra lệnh cho Rudeus phải đi giết Orsted. Đây là một nước cờ tuyệt vọng nhưng cũng vô cùng thông minh. Nếu Rudeus giết Orsted, nhân thần sẽ loại bỏ được kẻ thù lớn nhất của mình. Nếu Orsted giết Rudeus, nhân thần cũng loại bỏ được mầm mống của những hậu duệ sẽ tiêu diệt hắn. Dù kết quả thế nào, nhân thần cũng có lợi. Mệnh lệnh này đã đặt Rudeus vào một tình thế tiến thoái lưỡng nan, buộc anh phải chọn giữa hai con quỷ để bảo vệ gia đình mình. Liên minh bất đắc dĩ và giả thuyết gây sốc của Nana Hoshi. Thực hiện lời khuyên từ tương lai, Rudeus tìm đến Nana Hoshi. Anh chọn cô không chỉ vì lời khuyên mà vì anh tin rằng cô là người duy nhất có thể hiểu được những khái niệm phi thường như du hành thời gian và thế giới khác. Anh có thể trút bỏ mọi gánh nặng, kể cho cô nghe toàn bộ sự thật mà không sợ bị nghi ngờ hay chế nhạo. Sau khi nghe toàn bộ câu chuyện và đọc cuốn nhật ký, Nana Hoshi với tư duy logic và khoa học của mình đã đưa ra một giả thuyết gây sốc, làm thay đổi hoàn toàn cách Rudeus nhìn nhận về sự tồn tại của chính mình và thế giới này. Nana Hoshi tin rằng cả cô và Rudeus đều không phải ngẫu nhiên xuất hiện ở thế giới này. Họ đã được gửi đến từ tương lai. Cô liên hệ việc Rudeus tương lai mất nội tạng khi du hành thời gian với việc hàng ngàn người biến mất trong sự cố dịch chuyển, cho rằng đó là một quá trình cân bằng năng lượng của thế giới khi có sự can thiệp vào dòng thời gian. Cô cho rằng cô được triệu hồi đến đây là có mục đích để tạo ra một công cụ hoặc vũ khí nào đó cần thiết cho con cháu của Rudeus trong cuộc chiến chống lại nhân thần trong tương lai. Sự tồn tại của cô và Rudeus là một nghịch lý thời gian biết đi, là những quân cờ cần thiết để chuỗi nhân quả dẫn đến cái chết của nhân thần được thực hiện. Giả thuyết này nếu đúng, có nghĩa là lời nói của nhân thần về việc con cháu Rudeus sẽ giết hắn là sự thật. Nó cũng có nghĩa là cuộc chiến này đã được định sẵn và họ chỉ đang đóng vai trò của mình trong một vở kịch lớn hơn. Đối mặt với gánh nặng phải giết Orsted và sự phức tạp của định mệnh, Rudeus đã làm một việc chưa từng có. Anh quỳ xuống, dập đầu cầu xin Nana Hoshi giúp đỡ. Làm ơn, tôi đang cầu xin cô, hãy giúp tôi. Hành động này cho thấy sự tuyệt vọng tột cùng của Rudeus. Anh sẵn sàng vứt bỏ mọi lòng tự trọng, mọi sự kiêu hãnh để bảo vệ gia đình. Đó là một khoảnh khắc đánh dấu sự trưởng thành vượt bậc khi anh nhận ra mình không thể đơn độc chiến đấu. Volume 15 đã biến định mệnh từ một khái niệm trừu tượng thành một quy luật hữu hình, một cơ chế vận hành của thế giới. Nó không phải là thứ không thể thay đổi, nhưng nó có sức mạnh và quán tính riêng.
Ngay cả những thực thể hùng mạnh như nhân thần cũng không thể trực tiếp chống lại nó mà phải tìm cách lách luật, thao túng những kẽ hở của nó, ví dụ như tấn công vào thời điểm vận mệnh trở nên mơ hồ. Ortez cũng bị ràng buộc bởi nó và bí thuật của anh ta cho phép anh ta nhìn thấy dòng chảy của định mệnh. Điều này đã nâng tầm cuộc xung đột lên một cấp độ mới. Nó không còn đơn thuần là cuộc chiến sức mạnh mà là một ván cờ chiến lược phức tạp, nơi các bên phải tính toán và khai thác các quy luật siêu nhiên của vũ trụ. Rudeus, với vận mệnh mạnh mẽ và khả năng tạo ra những hậu duệ đặc biệt đã vô tình trở thành quân cờ trung tâm, quyết định sự thắng bại của cả ván cờ. Phần 3, chuẩn bị cho trận chiến bất khả thi. Đối mặt với mệnh lệnh phải tiêu diệt long thần Ortez, một trong những sinh vật mạnh nhất thế giới, Rudeus không hề hành động mù quáng. Thay vào đó, anh bắt tay vào một quá trình chuẩn bị kỹ lưỡng, chi tiết và toàn diện, thể hiện sự trưởng thành vượt bậc trong tư duy chiến thuật và khả năng huy động nguồn lực. Dự án ma đạo giáp Mark I. Vũ khí quan trọng nhất trong kế hoạch của Rudeus là ma đạo giáp Magic Armor, một ý tưởng được lấy trực tiếp từ cuốn nhật ký của bản thân trong tương lai. Đây không phải là một dự án cá nhân mà là một biểu tượng cho sức mạnh của sự hợp tác. Rudeus đóng vai trò là người khởi xướng và là người duy nhất có khả năng tạo ra các tấm giáp siêu cứng bằng thổ ma pháp, một công việc đòi hỏi lượng mana khổng lồ. Tuy nhiên, phần cốt lõi của bộ giáp được giao cho những người bạn thân nhất của anh. Zanoba Sirone với sức mạnh và sự am hiểu về cơ khí, anh chịu trách nhiệm thiết kế bộ khung và các cơ chế chuyển động. Cliff Grimoire, một thiên tài về ma pháp trận đảm nhận việc thiết kế hệ thống điều khiển phức tạp dựa trên nguyên lý của tay giả Zalip. Sự phấn khích của cả hai khi nghe về dự án cho thấy đây không chỉ là một nhiệm vụ mà còn là nơi họ có thể phát huy tối đa đam mê và tài năng của mình. Rosie đóng vai trò giám sát chung, đảm bảo dự án đi đúng hướng, trong khi Sinphi với kiến thức sâu rộng về ma pháp trận từ nghiên cứu sự cố dịch chuyển trở thành một trợ lý đa năng, hỗ trợ ở bất cứ đâu cần thiết. Một trong những chi tiết mỉa mai nhất là việc chính nhân thần đã đưa ra những lời khuyên kỹ thuật quan trọng trong một giấc mơ. Hắn gợi ý Rudeus nên sử dụng phương pháp Alistair thay vì hệ thống gió cho các ma pháp trận ở phần thân và thiết kế bộ giáp cồng kềnh hơn để có thể lồng ghép nhiều lớp ma pháp trận, trong đó có cả những ma pháp trận tự sửa chữa. Những lời khuyên này đã giúp đẩy nhanh tiến độ dự án một cách đáng kể, từ dự kiến nửa năm xuống chỉ còn khoảng 3 tháng. Điều này cho thấy sự tự tin, hoặc có lẽ là sự tuyệt vọng của nhân thần vào khả năng Rudeus sẽ tiêu diệt được Ortez. Cũng theo lời khuyên của nhân thần, Rudeus đã tìm đến một thợ chế tạo pháp cụ để sửa đổi các cây đũa phép thông thường, biến chúng thành một vũ khí có khả năng bắn ra liên tục các đạn đá, Stone Cannon, với sức công phá lớn. Anh gọi nó là súng Gatling, một vũ khí được thiết kế đặc biệt để đối phó với khả năng phá hủy ma pháp, Distock Magic, của Ortez. Chiến lược toàn diện. Bên cạnh việc chế tạo vũ khí, Rudeus còn vạch ra một kế hoạch chiến đấu đa tầng, cho thấy anh không còn là một pháp sư chỉ biết dựa vào sức mạnh ma thuật đơn thuần. Nỗ lực đầu tiên của Rudeus là tìm kiếm đồng minh. Tuy nhiên, anh đã nhanh chóng đối mặt với thực tế phũ phàng khi bị Perugius Dola từ chối thẳng thừng. Lời từ chối của Perugius không chỉ là một sự thất vọng mà còn là một lời cảnh báo lạnh gáy về sức mạnh của Ortez. Có 3 người trên thế giới này mà ngươi không bao giờ nên cố gắng chiến đấu: Kỹ thần, Đấu thần và Long thần. Ngay cả trong số 3 người đó, Ortez vẫn cực kỳ mạnh mẽ và đặc biệt tàn nhẫn. Điều này buộc Rudeus phải chấp nhận rằng anh sẽ phải chiến đấu một mình. Rudeus đã dành thời gian nghiên cứu và chọn một ngôi làng bỏ hoang làm chiến trường. Kế hoạch của anh không chỉ đơn giản là tấn công mà còn là một chuỗi bẫy liên hoàn, dụ Ortez vào một tòa tháp được xây sẵn, sử dụng sàn nhà bôi dầu để hạn chế di chuyển, dùng khói để che khuất tầm nhìn và sử dụng cả chất độc và thuốc kích dục để làm suy yếu đối thủ trước khi trận chiến thực sự bắt đầu. Sau đó, anh sẽ tấn công từ xa bằng những ma pháp diện rộng mạnh nhất của mình. Nhận thức được điểm yếu của mình trong cận chiến, Rudeus đã chủ động học hỏi. Anh nhờ Elinalice dạy về kinh nghiệm chiến đấu ở tiền tuyến và nhờ cô giới thiệu cho một cựu sát thủ để học các kỹ thuật đặt bẫy tinh vi. Điều này cho thấy Rudeus không còn tự mãn với sức mạnh của mình mà đã biết cách học hỏi để bù đắp những thiếu sót. Volume 15 đã đánh dấu một sự chuyển đổi quan trọng trong tư duy của Rudeus. Trước đây, anh thường có xu hướng tự mình giải quyết mọi vấn đề, dựa vào trí thông minh và lượng mana dồi dào của mình. Nhưng khi đối mặt với một mối đe dọa tầm cỡ Long thần, anh nhận ra giới hạn của sức mạnh cá nhân. Anh đã học cách tin tưởng và giao phó những nhiệm vụ quan trọng cho bạn bè và gia đình. Dự án ma đạo giáp là minh chứng rõ ràng nhất cho sự thay đổi này. Nó là thành quả của sức mạnh tập thể, của sự hợp tác và tin tưởng lẫn nhau. Điều này hoàn toàn trái ngược với hình ảnh Rudeus tương lai, người đã mất tất cả và phải chiến đấu một mình trong tuyệt vọng. Rudeus hiện tại, nhờ vào mạng lưới quan hệ mà anh đã dày công xây dựng đã có một nền tảng vững chắc hơn rất nhiều. Sự trưởng thành này chính là yếu tố then chốt, mang lại cho anh cơ hội để thay đổi định mệnh. Phần 4, Long thần trỗi dậy, trận tử chiến định hình lại thế giới. Trận chiến giữa Rudeus và Ortez là đỉnh cao của Volume 15, một cuộc đối đầu không chỉ thể hiện sức mạnh khủng khiếp của hai nhân vật mà còn là một bước ngoặt định hình lại toàn bộ cục diện của câu chuyện. Màn phủ đầu hoàn hảo và sức chịu đựng của thần. Trận chiến bắt đầu chính xác như kế hoạch của Rudeus. Ortez bị dụ vào ngôi làng bỏ hoang và rơi vào cái bẫy được giăng sẵn trong tòa tháp. Giai đoạn 1, tấn công tầm xa hủy diệt. Ngay khi Ortez kích hoạt bẫy khói, Rudeus từ vị trí ẩn nấp trên cao đã tung ra một chuỗi ma pháp hủy diệt liên hoàn. Anh bắt đầu bằng một đòn sét lightning cực mạnh nhắm thẳng vào Ortez, người không thể né tránh hoàn toàn do sàn nhà trơn trượt. Ngay sau đó, anh triệu hồi mây tích tụ Cumulonimbus, một ma pháp cấp thánh tạo ra một cơn bão lớn. Anh tiếp tục bằng băng giá Frost Nova với quy mô chưa từng có, đóng băng toàn bộ khu vực thành một tảng băng khổng lồ. Cuối cùng, anh tạo ra một tảng đá khổng lồ và ném nó xuống, kết thúc bằng một vụ nổ ma thuật mô phỏng vụ nổ hạt nhân, tạo ra một đám mây hình nấm và thiêu rụi mọi thứ trong bán kính ảnh hưởng.
Đây là màn trình diễn sức mạnh ma thuật đỉnh cao nhất của Rudeus từ trước đến nay. Tuy nhiên, dù đã gây ra sát thương đáng kể, Orsted xuất hiện với quần áo tả tơi, người đầy vết bỏng và vết cắt, máu chảy từ cằm, nhưng Long Thần vẫn đứng vững, cơn thịnh nộ của hắn có thể cảm nhận được từ khoảng cách xa. Giai đoạn 2, đối đầu trực diện với ma đạo giáp, Rudeus nhanh chóng mặc ma đạo giáp Mark I và bắt đầu giai đoạn 2 của trận chiến. Anh sử dụng súng Gatling bắn ra một cơn mưa đạn đá về phía Orsted. Trong giai đoạn này, một cuộc đấu trí ma pháp căng thẳng đã diễn ra. Khi Rudeus cố gắng sử dụng vũng lầy, Quagmire, Orsted đã dùng phá hủy ma pháp, Disturbed Magic. Đáng chú ý, Rudeus đã thành công trong việc tái tạo lại ma pháp của mình ngay sau khi bị phá hủy, một kỹ năng anh đã luyện tập khiến Orsted phải ngạc nhiên. Tuy nhiên, Orsted cũng ngay lập tức hóa giải vũng lầy bằng ma pháp của riêng mình. Cuộc đấu trí này cho thấy cả hai đều ở một đẳng cấp rất cao, nhưng Orsted vẫn chiếm thế thượng phong. Sự áp đảo của Orsted, trận chiến nhanh chóng chuyển sang cận chiến và đây là lúc sức mạnh thực sự của Orsted được thể hiện. Cú đấm đầu tiên của hắn đã làm móp nặng và gần như phá vỡ tấm giáp ngực của ma đạo giáp. Khi Orsted rút ra thần kiếm Godblade, cục diện trận đấu thay đổi hoàn toàn. Tốc độ của hắn nhanh đến mức Rudeus không thể theo kịp. Chỉ trong vài khoảnh khắc, Orsted đã chém đứt cánh tay trái gắn khiên, sau đó dùng ma pháp âm thanh Vocal Magic làm Rudeus choáng váng, rồi chém nát súng Gatling và cuối cùng là chém đứt cả cánh tay phải của bộ giáp cùng với cánh tay thật của Rudeus bên trong. Với vài cú đá cuối cùng, Orsted đã hoàn toàn vô hiệu hóa ma đạo giáp và đánh gục Rudeus. Sự can thiệp của cùng kiếm vương Berserker Sword King. Ngay khi Rudeus sắp bị kết liễu, Eris đã xuất hiện. Sự can thiệp của cô không phải là một hành động cứu nguy đơn thuần mà là một màn trình diễn của một kiếm vương thực thụ, người đã dành 5 năm rèn luyện chỉ cho khoảnh khắc này. Eris được trang bị thanh Phoenix Dragon Sword đã không lao vào tấn công một cách mù quáng. Cô nhớ lại lời dạy của kiếm thần Gafalion: để chống lại một cao thủ thủy thần phái như Orsted, đừng bao giờ ra đòn trước. Cô đứng yên, tạo ra một thế trận căng thẳng, buộc Orsted phải là người tấn công. Khi Orsted tung ra chiêu thức đặc trưng của kiếm thần phái, kiếm quang, Sword of Light, Eris đã sử dụng kỹ thuật khắc chế hoàn hảo, phản kiếm, Reflection Blade. Cô nhắm vào cổ tay của Orsted trước khi đòn tấn công của hắn đạt tốc độ tối đa và đã thành công cắt đứt bàn tay cầm kiếm của hắn. Mặc dù Orsted đã hồi phục ngay lập tức bằng ma pháp trị thương cấp cao, đòn tấn công này đã chứng tỏ Eris có khả năng gây tổn thương thực sự cho Long Thần. Eris tiếp tục thể hiện sự sáng tạo và trưởng thành trong chiến đấu khi cô sử dụng một chiêu thức độc đáo. Cô ném thanh kiếm phụ của mình về phía Orsted để đánh lạc hướng và ngay trong khoảnh khắc đó, cô dùng cả hai tay để tung ra một đòn kiếm quang hoàn hảo bằng thanh Phoenix Dragon Sword. Mặc dù đòn tấn công cuối cùng đã bị Orsted chặn lại bằng tay không, nó đã thành công trong việc thu hút toàn bộ sự chú ý của hắn, tạo ra một khoảng trống quý giá. Sự sụp đổ và lựa chọn cuối cùng. Trận chiến đã đi đến hồi kết, Rudeus hoàn toàn thất bại. Nhưng chính trong khoảnh khắc tuyệt vọng nhất, anh đã đưa ra một lựa chọn thay đổi tất cả. Bị đánh bại, cạn kiệt mana và mất một cánh tay, Rudeus không còn gì để mất. Anh bò đến chân Orsted và xin hắn tha cho gia đình mình. Khi Orsted từ chối, Rudeus đã dùng chút sức lực cuối cùng để cắn vào chân hắn và cố gắng tự nổ, một hành động thể hiện sự tuyệt vọng tột cùng. Sự xuất hiện của Eris và những người khác đã tạo ra một tình thế giằng co. Orsted, thay vì tiếp tục cuộc chiến, đã đưa ra một lời đề nghị bất ngờ, phản bội nhân thần. Thay vào đó hãy gia nhập cùng ta. Lý do cho lời đề nghị này rất rõ ràng. Orsted đã nhận ra giá trị của Rudeus. Anh không chỉ sở hữu lượng mana khổng lồ nhờ nhân tố Laplace Aspect, mà quan trọng hơn, anh miễn nhiễm với lời nguyền của Orsted. Rudeus là một đồng minh tiềm năng vô giá, người có thể giúp Orsted chống lại nhân thần mà không bị ảnh hưởng bởi lời nguyền căm ghét. Đối mặt với lời đề nghị, Rudeus đã lựa chọn. Anh chấp nhận phục tùng Orsted, chính thức trở thành thuộc hạ của Long Thần và phản bội nhân thần. Đây là bước ngoặt quan trọng nhất của Volume, chuyển vai trò của Rudeus từ một con tốt bị động thành một người chơi chủ động trên bàn cờ định mệnh. Trận chiến này đã phơi bày một nghịch lý cốt lõi về sức mạnh. Sức mạnh lớn nhất của Rudeus, ma pháp hủy diệt tầm xa, cũng chính là điểm yếu của anh, vì nó khiến anh dễ bị áp sát và nhanh chóng cạn kiệt mana. Ngược lại, thứ tưởng chừng là điểm yếu của anh, sự ràng buộc và tình yêu dành cho gia đình, lại trở thành sức mạnh lớn nhất. Chính sự tuyệt vọng muốn bảo vệ gia đình đã khiến Orsted nhìn thấy giá trị ở anh và quyết định thu nhận anh thay vì giết chết. Gia đình vốn là mục tiêu của nhân thần, nay lại trở thành tấm vé bảo hiểm cho chính Rudeus và là lý do để anh được một trong những thực thể mạnh nhất thế giới bảo vệ. Đây là một sự đảo ngược vai trò đầy trớ trêu và sâu sắc, cho thấy chiến thắng và thất bại trong thế giới Mushoku Tensei không chỉ được quyết định bởi sức mạnh thuần túy. Phần 5, bình minh mới và những mối ràng buộc vĩnh cửu. Sau trận tử chiến kinh thiên động địa, Volume 15 chuyển sang một giai đoạn mới, hàn gắn, thấu hiểu và xây dựng lại. Đây là lúc những mối quan hệ được định nghĩa lại, những bí mật của thế giới được hé lộ và gia đình Greyrat chính thức có thêm một thành viên mới. Hàn gắn và chấp nhận sự trở lại của Eris. Sự trở lại của Eris không chỉ đơn thuần là sự tái hợp. Đó là một quá trình phức tạp của việc hòa nhập, đối mặt với những bất an và cuối cùng là tìm thấy vị trí của mình trong một gia đình đã thay đổi. Chương truyện phụ Extra Chapter đã cung cấp một cái nhìn sâu sắc vào nội tâm của Eris. Trái với vẻ ngoài mạnh mẽ, cô cảm thấy vô cùng bất an. Cô nhận thấy mình thua kém Shinfi về sự khéo léo và đảm đang, thua kém Roshi về trí tuệ và sự điềm tĩnh. Cô lo sợ rằng mình, một người chỉ biết đến kiếm thuật, không có đủ tư cách để làm vợ Rudeus. Đây không còn là cô tiểu thư ngạo mạn ngày nào mà là một người phụ nữ trưởng thành đang đối mặt với những nghi ngờ về giá trị của bản thân. Những bất an này đã thúc đẩy Eris hành động.
Cô cố gắng trở nên có ích bằng cách đòi giúp nấu ăn, kết quả là làm hỏng cả thớt, hay xin làm bảo vệ cho trường Đại học Ma thuật và bị hiệu trưởng đuổi việc ngay trong ngày đầu tiên sau khi vô tình làm bay tóc giả của ông. Những chi tiết hài hước nhưng cũng đầy cảm động này vốn có thể bị các bản truyền thể anime bỏ qua hoặc phác họa chỉ qua vài khung hình, cho thấy sự chân thành và dễ bị tổn thương đằng sau vẻ ngoài cứng rắn của cô. Bước ngoặt cho Eris đến từ cuộc nói chuyện với Shinfi. Shinfi đã thẳng thắn nói với Eris rằng giá trị của cô không nằm ở việc nhà hay sự khéo léo. Khi Rudy đối mặt với nguy hiểm thực sự, Shinfi nói, chúng tôi không đủ mạnh để đứng trước anh ấy như cậu đã làm. Lời nói này đã khẳng định vai trò độc nhất của Eris, người bảo vệ. Nó đã giải tỏa mọi gánh nặng trong lòng cô, giúp cô nhận ra rằng sức mạnh của mình chính là sự đóng góp lớn nhất cho gia đình. Màn tỏ tình bằng một trận đấu, cuối cùng, để giải quyết dứt điểm mọi chuyện, Eris đã thách đấu Rudius. Tuy nhiên, Rudius, sau khi được Ghislaine nhắc nhở rằng tiểu thư Eris không thay đổi chút nào, đã nhận ra điều Eris thực sự muốn không phải là một trận chiến. Anh đã không chiến đấu, chấp nhận thua và thổ lộ tình cảm của mình. Anh muốn em cưới anh, Eris. Và như vậy, họ chính thức trở thành vợ chồng, khép lại 5 năm xa cách bằng sự thấu hiểu thay vì đối đầu. Những bí mật của thế giới. Sau khi Rudius chính thức trở thành thuộc hạ, Orsted đã tiết lộ những bí mật động trời, đặt nền móng cho toàn bộ cuộc chiến chống lại nhân thần trong tương lai. 1. Bản chất của Orsted và các lời nguyền. Orsted giải thích rằng anh là Long thần thứ 100, con trai của Long thần đầu tiên, được gửi đến tương lai bằng một bí thuật tái sinh để báo thù cho cha mình, người đã bị nhân thần sát hại. Anh cũng làm rõ về các lời nguyền của mình. Lời nguyền bị căm ghét là có thật, nhưng việc ẩn mình khỏi nhân thần không phải là lời nguyền, mà là một bí thuật của Long tộc. Bí thuật này có tác dụng phụ là khiến mana của anh hồi phục cực kỳ chậm, chậm hơn 1000 lần so với bình thường. Đó là lý do anh phải hạn chế sử dụng sức mạnh. Nhân tố Laplace Factor, đây là một trong những tiết lộ quan trọng nhất. Orsted giải thích rằng lượng mana khổng lồ của Rudius và một số đặc điểm của Shinfi, như mái tóc xanh lá ban đầu, là do họ mang trong mình nhân tố Laplace. Ma Long Vương Laplace trước khi bị phong ấn đã phân tán các nhân tố của mình ra khắp thế giới. Những người mang nhân tố này sẽ có những đặc điểm giống Laplace. Orsted cũng tiết lộ một sự thật chấn động. Cơ thể của Rudius khi sinh ra mang nhân tố Laplace quá mạnh, và nếu không có linh hồn tái sinh của Rudius từ thế giới khác chiếm lấy, đứa trẻ đó chắc chắn sẽ chết lưu. Điều này không chỉ giải thích nguồn gốc sức mạnh của Rudius mà còn giải tỏa gánh nặng tâm lý cho anh, rằng anh không cướp đi sự sống của ai cả. 2. Sự cố dịch chuyển và các bước ngoặt. Orsted xác nhận rằng sự cố dịch chuyển cũng như sự tồn tại của Rudius và Nana Hoshi là những sự kiện mới chưa từng xảy ra trong các vòng lặp thời gian trước đây của anh. Điều này ngụ ý rằng sự xuất hiện của họ đã làm thay đổi cơ bản dòng chảy của định mệnh, tạo ra một cơ hội để đánh bại nhân thần. Volume 15 không chỉ mở rộng gia đình Greyrat về mặt số lượng mà còn định nghĩa lại sâu sắc khái niệm gia đình và sức mạnh. Sức mạnh không còn chỉ là khả năng chiến đấu cá nhân. Eris, ban đầu cảm thấy mình vô dụng, cuối cùng đã nhận ra sức mạnh của cô nằm ở vai trò người bảo vệ tiền tuyến, một vai trò mà cả Shinfi và Rosie đều không thể đảm nhận. Shinfi là người kết nối, chăm sóc và quản lý hậu phương. Rosie là bộ não, là người thầy và là chỗ dựa tinh thần. Mỗi người vợ có một vai trò, một sức mạnh riêng, bổ sung cho nhau để tạo thành một khối thống nhất không thể phá vỡ. Gia đình Greyrat không còn là một gia đình bình thường, mà đã trở thành một liên minh chiến lược để sinh tồn trong một thế giới đầy rẫy nguy hiểm. Mối quan hệ đa thê của Rudius vốn có thể bị các bản truyền thể khác đơn giản hóa thành việc thỏa mãn cá nhân. Trong light novel được xây dựng như một chiến lược sinh tồn phức tạp và hợp lý, nơi mỗi thành viên đều là một mắt xích không thể thiếu. Và thế là, từ cho tàn của một tương lai tuyệt vọng, Rudius Greyrat không chỉ cứu lấy gia đình mình mà còn tự đặt bản thân vào trung tâm của một cuộc chiến định hình lại cả thế giới.